Mình làm một bài so sánh về mẫu tàu cá của anh em vùng Khánh Hội hay còn gọi là Khánh Hội của Ninh Thuận, cùng với mẫu pha súc ghe của Cà Ná cũng thuộc Ninh Thuận, và mẫu tàu cá lưới quay của anh em vùng Bình Định, gói gọn trong một cái video này để mấy anh em xem trên kênh sẽ cảm nhận ba cái mẫu tàu nó sẽ như thế nào ha. Thì cái mẫu tàu của mình đang quay đây là mẫu tàu lưới quay của vùng Khánh Hội, Ninh Thuận. Ghe này đã tầm 6 mùa ha, nhưng mà còn rất là mới, rất là keng, cứng cáp. Thì ở cái phần so sánh này thì chúng ta chủ yếu bình luận về cái vóc dáng, kiểu dáng về mẫu tàu là chính, cái đường phả và cái sự tinh tế của cái mẫu tàu. Thì cái mẫu tàu mà mình giới thiệu là của vùng Khánh Hội á, thì cái mẫu tàu này được đóng tại địa phương luôn, được đóng tại địa phương của vùng Khánh Hội, Ninh Thuận luôn. Tất cả các cái vùng miền ha đều cho ra những cái sản phẩm tàu thuyền khá là đặc sắc. Tuy nhiên thì anh em vùng nào cũng có suy nghĩ là tàu thuyền ở vùng mình sẽ tốt hơn, hay là nó có những cái tính ưu điểm hơn tàu thuyền ở vùng khác. Thì ở cái bài so sánh này chúng ta sẽ so sánh về cái mặt thẩm mỹ, về cái mặt đường phả, về cái tính mà rộng rãi, phổ biến trong những cái mẫu tàu cho anh em xem. Và đây gọi là một cái bài so sánh, nhưng mà mình cũng rất là ít chỉ ra những cái đặc điểm so sánh về những cái mẫu tàu này. Thì đây là cái chiếc thứ hai nha anh em, không phải là cái chiếc lúc nãy nha. Chiếc này cũng là con viền đen đỏ luôn. Chiếc này là 24 m, chiếc lúc nãy thì chỉ có 22 thôi. Nói là một cái bài so sánh, nhưng trong cái bài này là mình đỡ cho anh em tự cảm nhận, tự so sánh. Đó, thì hai cái con tàu mà viền đỏ viền đen vừa mới quay là hai con tàu của cái vùng mà Khánh Hội, Ninh Thuận. Và trên màn hình quý anh em mình đang xem, đây là mẫu tàu của vùng Bình Định, Quy Nhơn, được đóng về tại Phú Yên, do anh em Phú Yên sở hữu sử dụng. Ghe dài tầm 20 m hơn, 21 m độ lại. Đó, anh em sẽ vào nhìn về mặt tàu, kiểu dáng con tàu, đường nét, đường phả, uốn lượn, những cái nét cứng cáp, những cái nét ngầu, tầng lầu cabin, ở một số những cái đặc điểm khác nữa mà nó nói lên cái tính ưu điểm của con tàu. Mẫu tàu Bình Định nhìn rất là ngầu đẹp ha. Anh em nha, anh em tự cho ra cái phép so sánh riêng của mình. Anh em các vùng luôn, từ Ninh Thuận, Nha Trang cho tới Bình Định, hoặc là anh em ở những vùng miền khác, so sánh thử. Mẫu thứ nhất là mẫu đặc trưng của vùng Khánh Hội, và mẫu thứ hai là cái mẫu của tàu cá Bình Định. Và tí xíu nữa mình sẽ cho vào so sánh thêm một mẫu tiếp theo nữa, đó là cái mẫu pha súc của ghe Cà Ná. Cùng là tỉnh Ninh Thuận ha, cùng là tỉnh Ninh Thuận, nhưng mà ở vùng Khánh Hội sẽ cho ra một cái mẫu tàu thuyền nó khác hơn ở cái vùng của pha súc lưới trụ của ghe Cà Ná nha anh em. Đấy, cái Cà Ná thì nó cho ra cái nét thanh, uốn lượn, còn ghe ở Khánh Hội thì nó cho ra cái nét mập, trục, rơm, tròn. Còn đây là cái mẫu tàu của tàu cá Bình Định. Anh em sẽ đưa ra cái nét so sánh tàu cá Bình Định với tàu cá của vùng Khánh Hội,
dùng cà ná nha, làm ngừa lưới quay. Đẹp ha. Đây bây giờ là mình sẽ đưa vào một cái mẫu tiếp theo nữa. Sau khi anh em mình xem hai mẫu tàu, đó là mẫu tàu con viền đen, con viền đỏ và sơn màu đen nâu của cái vùng Khánh Hội, và con tàu tiếp theo là con tàu sơn màu xanh nhạt, con viền đen của vùng Bình Định, Quy Nhơn. Và ngay bây giờ thì mình sẽ cho vào một cái mẫu tàu tiếp theo để cho anh em bình luận, đánh giá về mẫu tàu của vùng Cà Ná. Đây là mẫu tàu của vùng Cà Ná, lắp tít hoàn toàn. Còn hai mẫu lúc nãy đó là mẫu Khánh Hội và mẫu Bình Định là Bình Quay, là hai mẫu đó chưa lắp tít nha, nhưng mà ghe rất là láng, họ làm nguội rất là láng, rất là bóng luôn. Còn đây là cái mẫu lắp tít nè, nhìn láng on nó như xi măng vậy đó. Đây cái vùng cái nét ghe của vùng Cà Ná anh em thấy nó thanh, nó có những cái nét đường uốn lượn, tạo cái thớ hoàng cho con ghe, thấy chiếc ghe nó thanh thoát. Còn ở cái vùng Khánh Hội lúc nãy là chiếc ghe nó mập trục, chiếc ghe nó cục mịch hơn. Và nếu nói về cái điểm cục mịch thì mẫu ghe ở vùng Quy Nhơn, Bình Định là cái nét nó cho ra cái mẫu ghe cục mịch nhất, gọi là trục chắc khừ ha. Đó là cái nét mà khi chúng ta nhìn phía bên ngoài chúng ta sẽ cảm nhận như vậy. Còn phía bên trong kết cấu mơ đà, dàn sườn, những cái rá ga ra, những cái thớ cầm, rồi be dày mỏng, rồi cái đó là mình chưa có nói, mình chỉ nhìn phía bên ngoài mình đã cảm nhận cái nét như vậy ha. Còn những cái mẫu ghe như cái vùng Cà Ná nè, dù chúng ta có đóng be dày 6 phân hoặc là đè giang chúng ta thả dày lớn cỡ nào đi chăng nữa thì nó vẫn thể hiện lên một cái nét rất là thanh mảnh ha. Thanh bay ha, đẹp. 90982. Trong video này sở dĩ Bình sẽ định làm một cái video về pha xúc Cà Ná, nhưng mà video về pha xúc Cà Ná Bình cũng từng quay cho anh em xem rồi. Những video về pha xúc Cà Ná thì nó cũng thu hút cái lượt xem của anh em cũng tầm 30-40 ngàn lượt xem gì đó, không nhớ rõ. Quay ở năm ngoái, năm nay thì Bình cũng tổng hợp rất là nhiều những cái đoạn, những cái thớ chạy, những cái đoạn xoay trở của pha xúc Cà Ná rất là nhiều. Bình định làm một cái video tiếp theo của năm nay về cái mẫu ghe pha xúc Cà Ná, nhưng mà ở trong cái video này thì tất cả những cái đoạn phim mà Bình đã tích góp từ lúc trước, mình sẽ cho vào một cái câu chuyện về sự so sánh ha, sự so sánh của ghe vùng Khánh Hội cùng thuộc tỉnh Ninh Thuận, và so sánh hai cái mẫu ghe trong tỉnh là Khánh Hội và Cà Ná, và cả mẫu Cà Ná, Khánh Hội và vùng Bình Định. Nó mang lại cái nét mà đỡ cho anh em có cái sự mà vừa thẩm thấu được ghe ở vùng miền này vùng miền kia, nó không có lẻ tẻ từng bài. Bởi vì những cái bài mà làm lẻ tẻ Bình cũng từng đã làm rồi. Thì đặc biệt của cái ghe ở cái vùng Cà Ná lúc nãy là cái nét thứ nhất là mình đã có nói là thanh mảnh giống như con gái 16. Và cái nét thứ hai nữa là anh em thấy cái tầng cabin, cái
cái khu mà dành cho anh thuyền trưởng lái và cái khu mà dành cho anh em ăn ngủ sinh hoạt thì họ làm rất là gọn gàng. Gọn gàng ở đây không phải là gọn gàng ngăn nắp mà làm nó rất là nhỏ anh em, rất là gọn. Nếu như anh em mình thấy cái dàn cabin của vùng Khánh Hội nè, dàn cabin của vùng Bình Định, hoặc là cái dàn cabin của ghe ở Phú Yên làm nghề lưới quay, thì cái dàn cabin nó dễ sợ. Dàn cabin đối với ghe từ 18 mét trở lên thì cái tầng lầu cabin là nó đã to lắm đó. Nhưng mà ghe ở cái vùng Cà Ná này á, những cái mẫu ghe mà 18, 19, 20 mét ha, ví dụ như chiếc này bèo bèo nó không phải tầm 17 mét hơn, nhưng mà cái dàn cabin là anh em thấy có tí siêu những cái ô cửa thấp kéo ngang rất là gọn gàng. Dù những cái mẫu ghe 20, 21 mét cũng vậy. Tí xíu nữa anh em xem những cái đoạn sau, những đoạn phim sau của video, mình sẽ trình chiếu hết tất cả những cái mẫu, một số mẫu đặc trưng ha, từ cái một số mẫu đặc trưng của vùng Cà Ná. Bởi vì mình quay nhiều ghe về mẫu khoa xuất, bởi vì mỗi chiếc khoa xuất nó cũng có những cái nét chung về dùng, nhưng mà cái nét riêng của từng chủ tàu. Rất là đẹp ha. Ghe ở đây thì đa phần là 10 chiếc rồi, lắc tít hết 8, 9 chiếc rồi. Ghe ở cái vùng này nổi tiếng về cái sự lắc tít anh em. Triết keo composite á. Triết keo dày cả 1,5 phân, 2 phân ha. Ghe dán để dày rồi, mấy anh em còn triết keo dày 1,5 phân, 2 phân nữa. Đây giống như lúc nãy mình có nói, thì bây giờ mình sẽ quay cho anh em mình xem một cái con tàu dài tầm 20-21 mét, chuyên làm nghề khoan xuất và lưới trụ của vùng Cà Ná. Vẫn là cái tầng lầu cabin rất là thấp, rất là gọn gàng luôn, tí xíu siêu à. Chiếc này là dài tầm 20 mét nè anh em. Bây giờ cái nghề khoan xuất cùng với cái nghề trụ của vùng Cà Ná nó rất là vắng, cho nên là đa phần anh em đi bấm điểm bảo vệ biển đảo ha. Xem những cái nét mà xây trở ở trong cái vùng cảng Cà Ná nè anh em. Nếu so với những cái khu neo đậu ở trong cái lòng cảng, trong cái lòng sông, thì cái khu neo đậu của cái vùng Nha Trang là số 1. Số 1 trong những cái cảng cá mà bà Bình đã từng đi quay ha. Bình đã từng đi quay. Khu neo đậu của vùng Nha Trang nó trải dài từ khu vực cửa biển, nó chạy thẳng lên trên cầu Bình Tân. Rất là rộng rãi luôn, ghe neo nhiều bè nhiều lớp, nhưng mà nó không có tính chất xúm chùm nhau. Còn ghe ở cái khu vực cảng của cái ao thuyền Thọ Quang ở Đà Nẵng á, là nó tính chất xoay tròn, nhưng mà ở đó thì cái ao thuyền nó rộng, ghe tàu bè hạ dìa nhiều, nhưng mà cái cảng thì nó hầu như là nó không có cái khu mà cặp cảng, nó chỉ có cái khu mà cặp cầu cảng thôi. Nó cặp với hình thức cầu cảng, chứ nó không có nẹp vô thẳng trong thành cảng luôn thì không có. Một cái cảng lớn ha, cái cảng cá rất là lớn, cảng cá Thọ Quang rất là lớn. Nhưng mà nó chỉ có cái khu tập trung về hải sản thôi, chứ còn cái khu mà cái bến nập của tàu thuyền vô cảng thì chỉ cặp phía cầu ngồi họ bắn cầu ra, họ làm cái cầu hình chữ tơ cho ghe tàu vô cặp, chứ không phải là cặp vô thẳng ở trong thành cảng giống như ở những cái cảng cá Cà Ná hay là Nha Trang hay là Cam Ranh hay là Phú Yên.
Đây những chiếc rút trụ của cái cà đế đây nè, đẹp ha, thanh mảnh.